Cùng mình làm hoa tulip bằng kẽm nhung nha mọi người ơi. Hôm nay mình sẽ làm hoa màu tím nè. Mình sẽ dùng 6 sợi 30 cm. Đó, mình sẽ gập đôi và mình sẽ cắt. Mọi người nhìn những cái thao tác mình làm nhé. Còn tiếp là 4 sợi thì mình sẽ cắt đi tầm 10 cm, để lại còn 20 cm thôi. Đây là mình làm cánh hoa kẽm nhung nha mọi người. Mỗi cánh thì sẽ có 3 sợi 15 cm này. Mình sẽ gập đôi lại. Đó, và xếp như mọi người xếp như video mình làm nhé. Và sẽ lấy một sợi dài để làm bên ngoài. Đó, xong rồi mình sẽ xếp nhá. Mình sẽ xếp dàn đều ra cho kẽm nó không bị chồng lên nhau. Đó, xong rồi mình sẽ dùng chỉ và mình buộc. Khi mà mình dùng chỉ mình buộc mà không buộc bằng cái dây kẽm nhung ấy thì cái phần cuống của nó, cuống hoa nó sẽ nhỏ hơn và lên hoa thì nó sẽ đẹp hơn mọi người ạ. Đẹp hơn là buộc bằng cái dây kẽm. Đó, và buộc bằng chỉ thì nó cũng rất chắc và nhanh nữa. Nên mọi người thử cái cách này nhá. Đó, vậy là xong, mình đã xong một cái cánh rồi nhá. Mình sẽ làm tất cả là 4 cánh như thế này nhá mọi người. Tiếp theo mình sẽ làm lá này. Lá thì sẽ dùng 2 sợi 30 cm, gập đôi lại và buộc thành cái lá. Lá thì làm rất là đơn giản, mọi người nhìn thao tác làm nhá. Đó, vậy là xong một cái lá này. Mình sẽ làm 2 cái lá. Rồi bây giờ mình sẽ ghép cánh nha. Cánh thì mình sẽ bẻ như thế này để tạo thành cái hình hoa ấy. Khuôn cánh hoa thì lên hoa nó sẽ đẹp hơn. Đó, mọi người sẽ bẻ theo như thế này nhá. Sẽ xong một cánh này, mình sẽ bẻ lần lượt hết các cánh. Tiếp theo là mình sẽ gắn hoa nhé, gắn hoa lên cành này. Mình đang dùng cái kẽm cành là 30 cm. Tùy theo mọi người cần phải làm một cành dài hay ngắn thì mọi người tự lựa chọn nhé. Đó, mình ghép từng cái cánh vào với nhau. Mọi người xem video thao tác mình làm nha. Đó, mình gắn 4 cánh vào thì mình sẽ được một bông hoa như thế này mọi người nha. Đó, mình sẽ lấy băng dính mình dán nhá. Mình làm cực thân vào này, băng dính thân. Và mình sẽ gắn luôn cả lá vào mọi người nha.
Đó. Như vậy là mình xong một bông hoa rồi. Đó, mọi người cùng làm và xem thành phẩm của mình nhá. Chúc mọi người sẽ làm thành công bông hoa của mình nha. Hoa này mọi người có thể để bàn, decor hoặc là gói tặng bạn bè, người thân. Rất là thích. Hãy theo dõi mình để cùng mình làm nhiều vườn hoa đẹp hơn nha mọi người. Bye.